Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm xôi khúc nha, hay là gọi là bánh khúc, nhưng mà với lá dứa. Sẽ có hương thơm cùng với cái màu đẹp mắt nè, hòa cùng với cái độ dẻo ngon từ hạt xôi. Và hạt xôi của mình nó dẻo mềm chứ nó không hề bị khô và không có bị nát nữa. Rất là đơn giản, thì mời các bạn mình cùng vào bếp thực hiện nha. Ở đây thì mình có dùng là 300g nếp. Thì nếp này các bạn vo rửa cho sạch, xong rồi cái mình để mình ngâm qua một đêm luôn để cho hạt nếp nó nở mềm ra. Tiếp theo mình có 100g đậu xanh, mình cũng ngâm nước khoảng 2 tiếng đồng hồ nha, cho nó nở mềm. Rồi cho hết vô trong nồi đem đi nấu. Và trước khi nấu thì các bạn cho vào đây 300ml nước. Thì đậu này mình ngâm mềm rồi nên mình cho nước ít Bắt lên bếp nấu cho nó sôi lên thì các bạn canh mình mở cái nắp ra, không thôi nó bị trào bọt nha. Tiếp theo mình dùng là 7 cái lá dứa già xanh đậm xay nhuyễn ra. Nước lá dứa nè, mình xay ra thì mình lấy 200ml nha. Chút nữa có thiếu thì mình bù thêm nước vào. 150g thịt nạc, mình dùng cái loại thịt nạc vai heo xay ra nha. Tiếp theo mình có vài cái cọng hành lá vậy nè, mình lấy luôn cái phần lá và cái phần gốc hành luôn. Hành tím và tỏi thì chút nữa mình sẽ phi thơm lên. Muối và 300g bột nếp. Bột nếp thì các bạn dùng hiệu nào cũng được. Quay trở lại nồi đậu xanh, mình nấu cho nó sôi lên, mở nắp ra rồi cái hạ lửa nhỏ, các bạn nấu đến khi nào mà mình thấy nó cạn lại. Rồi bây giờ các bạn để lửa thiệt là nhỏ, mình hông thêm 5 phút nữa là được. Hành lá sẽ cắt nhỏ nhỏ ra để chút nữa mình cho vào trong nhân. Tỏi đập dập. Xong rồi các bạn đập hành ra luôn. Mình sẽ băm lại nha. Băm lại hơi nhuyễn chút để chút nữa mình xào phần nhân cho nó thơm. Cho hết phần bột nếp vô trong cái thau, bắt đầu đi trộn bột. Mình sẽ cho vào đây 1 muỗng cà phê muối. Trộn sơ cái nha, cho muối nó đều vào trong bột. Rồi các bạn sẽ từ từ mình cho hết cái phần nước lá dứa vô, nhưng mà mình cho vô từ từ thôi ha. Vừa cho thì các bạn vừa trộn để cho nó đều hơn. Cho xong rồi bây giờ mình sẽ nhồi để biết được cái bột của mình nó nhanh mịn và cái độ hút nước nó ra sao. Thấy nó khô thì mình cho tiếp cái lượng nước cốt lá dứa còn lại vào luôn. Nhồi đều lên. Thì mình thấy bột vẫn hơi khô nha. Mình sẽ cho thêm 50ml nước lọc bình thường. Tùy theo cái độ hút nước của mỗi loại bột khác nhau cho nên ở đây mình dùng là 250ml chất lỏng để trộn vào bột. Các bạn nhồi từ từ thấy nó dẻo mịn là được, đừng có nhão quá mà cũng đừng có khô. Thì mình lấy một viên bột lên kiểm tra, thấy viên bột của mình nó không có bị chảy xệ nữa là được. Đậy nắp lại, mình để trong 15 phút cho bột nở ra. Quay trở lại nồi đậu. Bây giờ mình thấy nó chín mềm và nó khô cạn nước vậy nè. Rồi tắt bếp ha. Các bạn sẽ tán mịn nó ra. Trong lúc đậu còn nóng mình tán nó nhanh lắm. Mịn thì mình cho vào trong nhân nó mịn hơn. Bây giờ đi xào nhân luôn. Mình cho vào 2 muỗng canh dầu ăn. Phi thơm phần hành tím và tỏi hồi nãy mình băm ra nè. Hành tỏi đã vàng thơm, mình sẽ cho thịt vào xào. Xào thịt với lửa lớn để cho thịt của mình nó săn thơm, cũng như là nó sẽ rời ra, nó không có bị dính chùm. Rồi bây giờ thịt nó đã săn lên nè, các bạn sẽ lấy phần đậu xanh mình cho vào luôn. Phần nhân này thì mình chỉ dùng 2 loại thôi, thịt và đậu. Xào đến khi mà mình thấy nó quyện lại và cho đậu vô thì các bạn để lửa nhỏ thôi ha. Rồi mình sẽ nêm vào đây 1 muỗng đường. Đường thì mình dùng muỗng canh, 1 muỗng cà phê hạt nêm, chút xíu tiêu xay. Rồi các bạn trộn đều lên cho nhân nó quyện vào. Rồi bây giờ mình thấy cái phần nhân của mình nó hơi khô hơn rồi ha, nó không còn nhão như hồi nãy nữa. Sẽ cho hành lá vô. Các bạn đảo đều nữa là mình tắt bếp được rồi. Nhưng mà chờ nó nguội hơn thì nó còn khô hơn nữa, cũng không cần phải khô quá. Cho nó ra cái dĩa, mình cho nó nhanh nguội nha.
Phần nếp này á, mình sẽ để cho nó ráo nước. Xong rồi các bạn trộn vào đây muỗng canh dầu ăn, 1 muỗng cà phê muối. Mình trộn để cho cái phần nếp của mình nó hơi mặn mặn á. Dầu ăn thì giúp cho hạt nếp nó bóng hơn, khi mà mình để nguội nó không có bị khô. Trộn đều nữa là được rồi. Cái xửng hấp của mình cái lỗ nó hơi lớn nên mình lót ở bên dưới là miếng giấy dầu, có khoét cái lỗ vậy nè. Các bạn sẽ rải đều cái phần nếp xung quanh, đừng có cho nó lọt xuống cái lỗ, và nhớ chừa những cái lỗ cho hơi nước nó bốc lên. Rồi quay trở lại nhân thì bây giờ nó cũng nguội rồi, các bạn sẽ vo nhân luôn nha. Tùy theo, nếu như mà mình thích cái bánh mà nó lớn á, thì mình vo cái viên nhân nó lớn. Ở đây thì mình vo khoảng 1 muỗng canh nhân là được à. Vo tròn xong rồi cái mình để qua một bên. Rồi lần lượt thì các bạn vo hết phần nhân này nha. Mỗi một viên là muỗng canh vung luôn á. Mình dỡ cái phần bột ra thì các bạn sẽ nhồi sơ lại nha, cho bột của mình nó dẻo trở lại á, tại nãy giờ mình để cho nó nở ra. Lấy một viên bột nè. Bột này á, mình không có làm cho nó nhão quá ha, nếu mà nhão mềm quá một chút các bạn hấp là bánh nó sẽ bị sệ. Tán đều nó ra xong rồi các bạn sẽ cho nhân vào giữa, mình sẽ bọc cái viên nhân túm đều lại cho nó ôm sát luôn. Cái phần bột còn dư thì mình bỏ đi bớt. Rồi vo tròn lại để qua cái phần nếp hồi nãy á, cho nó đừng có bị dính. Mình để vậy đi, rồi cái mình vo tiếp cái viên bánh khác, ép mỏng ra. Bánh này là mình cho cái phần bột nó vừa ha, không có bị nhiều ha, nhưng nó lớn thì mình ăn nó mới ngon. Vo cho phần bột nó tròn xong rồi cái mình cũng để qua một bên nha. Mình làm được 4 viên nè. Bây giờ các bạn phủ đều phần nếp, áo đều một lớp ở bên ngoài viên bột cho nó áo đều luôn, rồi cái mình hãy để qua bên cái sửng. Rồi làm tiếp những cái bột còn lại. Mình làm xong hết rồi thì các bạn cho hết vô trong xửng hấp luôn. Và khi còn lại cái phần nếp á, mình rải lên trên mặt bánh. Rồi bây giờ sẽ đem đi hấp nha. Nước đã sôi thì mình cho bánh lên. Các bạn sẽ hấp với lửa vừa trong vòng nửa tiếng đồng hồ cho hạt xôi nó chín kỹ. Sau nửa tiếng thì bây giờ mình thấy cái thời gian này là xôi nó chín nè. Đây hạt xôi nó chín và nó không có bị nhão mềm ha, nhưng mà nó không có quá khô đâu. Mình sẽ lấy bánh ra. Lấy bánh ra thì nó sẽ hơi dính chút xíu, các bạn nhớ phủ thêm phần xôi ở bên ngoài á. Cho lên đây một ít hành và tỏi hồi nãy mình có phi, cái mình lấy ra một ít nè. Cắt bánh ra nha. Cái màu xanh lá dứa nhìn rất là hấp dẫn. Phần nhân rất là nhiều, bao phủ luôn. Mình thấy cái bánh này là phải nhân nhiều ăn mới ngon. Còn các bạn đừng có làm phần bột nhiều nha, tại vì ở bên ngoài là nó là có nếp dẻo rồi, nên bột nhiều nó ăn giật ngán lắm. Rồi bây giờ mời các bạn nha. Dẻo ngon nè, nhân rất là thơm, đậm đà luôn. Gia vị mình nêm rất là vừa miệng. Có thêm tiêu vào trong nhân á, nhưng nó thơm nè, béo nữa. Xôi á thì mình ăn giống như là xôi mặn vậy đó các bạn. Rất là hấp dẫn luôn á. Thơm thơm, thêm cái mùi tỏi phi nữa. Và đến đây thì mình xin kết thúc video nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, ủng hộ kênh của mình. Vui lòng chia sẻ video, đăng ký kênh nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.